Chào các bạn. Hai vlog trước mình nhận được phản hồi là mình nói bé quá với cả phòng cho nên là lần này mình dùng cái micro của cái tai nghe như thế này. Vlog lần này mình sẽ nói về chuyện quần áo. Không phải chuyện mua quần áo mà là chuyện mặc quần áo như thế nào để giữ ấm, giữ được sức khỏe trong hai mùa thu đông, là hai cái mùa khá là oái oăm và khác hẳn thu đông ở Việt Nam. Bắt đầu. Mình đến Greifswald vào ngày 11 tháng 9 năm 2018, tức là vào đầu thu. Với những bạn chưa sang Đức bao giờ thì điều đầu tiên cần phải nhớ là khi ra ngoài đường vào những tháng mà không phải mùa hè ra, tức là những tháng 5, 6, 7, thì lúc nào cũng phải thủ sẵn một cái áo khoác. Mùa thu thì áo khoác nhẹ thôi, vì khái niệm trời ấm. Warm sweater của bọn Tây thì khác với khái niệm trời ấm của người Việt nhiều lắm. Chúng nó thì 15, 17 độ là đã ấm rồi. Mang theo áo khoác mỏng, áo khoác chống thấm nước luôn thì càng tốt, bởi vì mùa thu phía bắc nước Đức này nó sẽ mưa rất nhiều vì giáp với biển Ostsee mà. Áo khoác kết hợp với áo mưa đấy, vì ở Greifswald này hay mưa khi chuyển mùa. Lần đầu tiên mình đến thì thời tiết không được đẹp cho lắm, gần như là trời lúc nào cũng xám xịt, có mây, xong sáng ra thì nhiều sương. Lạnh se se, phải mặc áo khoác mỏng. Nhưng mà đến khoảng 9 đến 10 giờ nắng lên, trời ấm hơn, khoảng từ 22 đến 24 độ. Thì lúc này cởi áo khoác ra được rồi. Nắng Tây thì cực kỳ chói và cũng cực kỳ ấm. Cho nên bạn nào mà sợ lạnh ý, thì cứ kiếm chỗ nào thẳng hướng mặt trời chiếu vào mà ngồi, đảm bảo không cần áo khoác luôn ý, là cũng ấm rực cả người lên rồi. Cộng thêm ở đây chủ yếu là căng hải, tức là đi bộ nhiều, cho nên là bạn rất dễ ấm và dễ ra mồ hôi. Đến khoảng 7-8 giờ tối thì tắt nắng. Ở bên Tây thì mùa hè tối muộn, có khi đến 10 giờ 10 rưỡi tối thì mới tối sập hẳn cơ, nhưng mà đây là chuyển mùa, cho nên là đến khoảng 7-8 giờ là tối rồi. Giai đoạn đầu thu xám xịt này kéo dài khoảng 1 tuần rưỡi. Đến khi vào thu rồi thì trời đẹp lắm, chẳng muốn ở trong nhà luôn ấy, vì ngoài trời thì nắng chiếu rực rỡ như thế tội gì bỏ phí. Lá cây đổ màu vàng cam rất là đẹp, xong rồi rụng lạ tả xuống đất thành đống ấy. Đạp xe vụt qua cái đống lá đấy, nó kêu rùm rộp như là bánh phồng tôm ấy. Đại loại là giống mấy cái cảnh mùa thu trong phim Hàn Quốc hoặc phim Mỹ mà các bạn hay xem ấy. Cảnh lãng mạn lắm, nắng thu ấm rực rỡ luôn ý. Thời tiết này thì tranh thủ đạp xe ra cảng, nằm nghe nhạc, ăn Fischbrötchen, tức là bánh mì cá. Vì đây là thành phố cảng mà, cho nên là cá nhiều lắm, tranh thủ mà ăn cá. Nó là một kiểu relax, rất là tiết kiệm ấy, thật sự. Bạn nào mà muốn tiết kiệm hơn nữa thì cái bánh mì sẵn ở nhà mang đi ra cảng, vừa nghe nhạc vừa ăn, có khi ngủ luôn ở đấy cũng được. Mang theo một cái khăn bẩn bẩn xấu xấu mà không dùng nữa ấy, trải ra bãi cỏ mà nằm. Tốt nhất là những ngày này thì cứ nên ra ngoài, bởi vì thậm chí nếu mà bạn muốn ở nhà để ngủ trưa ấy thì cũng khó. Nếu mà không may thì các bạn sẽ vớ phải cái phòng hướng Tây. Giữa trưa thì mặt trời chiếu thẳng vào phòng, không ngủ được. Rèm cửa ký túc xá thì lởm lởm, hoặc là do mình ngu không biết dùng, mà chỉ kéo xuống được thôi chứ không kéo lên được. Có một lần mình thử kéo lên thì cái rèm rơi bố xuống đất, may mà không trúng đầu, chứ không bây giờ chắc mình cũng biêng biêng chạy ra ngoài đường không mặc gì rồi. Đấy, cho nên là chỉ còn cách giữa trưa thì ra ngoài trời hóng gió thôi. Ở Tây này bạn cũng không có thói quen ngủ trưa như ở Việt Nam đâu, không hiểu sao. Có thể là do trời mát, hoặc là do ở đây mọi người không có thói quen ngủ trưa nên mình cũng bị ảnh hưởng theo. Những hôm giữa thu này thì chỉ mưa nhẹ hầu hết vào buổi sáng hoặc buổi đêm thôi. Còn lại thì trong ngày nắng ấm, nên ăn mặc như mùa hè cũng được. Nếu bạn đạp xe thì khoác áo khoác mỏng để đề phòng gió lùa, trúng gió. Còn bên trong thì vẫn áo cộc tay với quần đùi bình thường được. Quần đùi cũng được. Cả tháng 9 và đến khoảng giữa tháng 10 thì trời thu vẫn ấm ấm sáng sủa. Nhưng mà từ khoảng ngày 20 của tháng 10 trở đi là các bạn phải lôi cái áo khoác dày đầu tiên ra rồi. Mình đã nói là Greifswald này có đặc sản là gió, thì cái khoảng thời gian này bạn sẽ thấy rất rõ cái đặc điểm đấy.
Và đi xe đạp thì không gì kinh khủng bằng đi ngược chiều gió, và bonus thêm là đạp xe lên dốc. Cảm giác như mình cứ lê từng bước một trên cái con đường mà bọn Tây thì nó cứ phóng đi vù vù như không chuyện gì xảy ra ấy. Mà mình thì vật vã từng bước một trên cái bàn đạp đấy, khổ vãi chưởng. Nhiều khi đang đạp mà tiếng gió nó cứ vù vù qua tai, thông từ tai này qua tai khác, xong rồi gió tạt vào mắt, sót kinh khủng luôn. Còn hai lỗ mũi thì chảy nước ròng ròng, có khi rơi cả xuống mồm để liếm đi. Xong mình lại thêm cái bệnh đau đầu mỗi khi gặp gió nữa, cho nên là ai mà bị giống mình thì sắm luôn một cái mũ len dày dặn vào để đội trong những ngày gió như thế này. Thời tiết này thì công thức là trong nóng ngoài lạnh, tức là bên ngoài khoác một áo khoác dày, còn bên trong thì vẫn thời trang mùa hè được, tức là áo phông hoặc áo tay lỡ hoặc áo dài tay gì đấy. Nói chung là tôi chốt lại là chất vải vẫn phải mỏng và thấm mồ hôi, bởi vì bạn vẫn đạp xe mà, thì bạn vẫn ra mồ hôi. Còn bây giờ thì nên mặc quần jean, quần bò, nói chung là quần dài. Thời tiết này thì không phù hợp để mặc quần cộc nữa rồi. Tại sao mình lại nói là trong nóng ngoài lạnh? Bởi vì bạn phải nhớ một điều ở Đức là lúc nào họ cũng có lò sưởi trong nhà. Khi nào mà nhiệt độ ở ngoài đạt đến khoảng 10 đến 12 độ là họ đã phải bật lò sưởi lên để làm ấm rồi. Cho nên là ngoài đường có khi nhiệt độ xuống 7 đến 8 độ thì bạn sẽ có lớp áo khoác dày để che chắn rồi. Còn trong lớp thì lại có lò sưởi, cho nên là bạn vẫn có thể ung dung mặc áo gộc tay. Như các bạn thấy trong 3 video gần đây của mình đều mặc áo gộc tay bởi vì mình đều ở trong nhà. Đại loại là ở trong nhà thì quần áo mặc vô tư, nhưng mà tất thì nên chú ý chọn loại tất dày hơn một chút, vì bạn sẽ cần giữ ấm chân khi đi xe đạp. Một cái BMX khung vào mùa đông là như thế này. Vào ngày Chủ nhật cuối cùng của tháng 10 thì sẽ là Zeitumstellung, tức là đổi giờ sang Winterzeit, giờ mùa đông. Ngày này thì các đồng hồ ở châu Âu sẽ được chỉnh muộn hơn 1 tiếng. Người châu Âu người ta thực hiện đổi giờ như thế này là để chỉnh giờ làm việc, giờ sinh hoạt phù hợp với thời gian chiếu sáng của mặt trời để tiết kiệm điện. Cuối tháng 10, đầu tháng 11 là sang đông rồi. Giờ mình đang ở cuối tháng 11 và nhiệt độ ngoài trời nằm quanh quẩn ở ngưỡng 0 đến 1 độ, có khi xuống âm 2, âm 1 độ nữa. Thời gian mùa đông truyền thống ở châu Âu là từ tháng 11 cho đến hết tháng 2. Bây giờ mới là đầu tháng 11 thôi, mới bắt đầu vào đông thôi. Và mình dự là nhiệt độ sẽ còn xuống thêm khoảng 10 độ nữa, ít nhất là 10 độ nữa trong Winterzeit này. Không biết mình sống kiểu gì đây. Sáng 6 giờ 40 dậy, ngoài đường thì tối om, tất nhiên rồi, đèn đường vẫn còn sáng trưng. 7 giờ 40 ra khỏi nhà để đi học thì mới tờ mờ sáng. Sờ tay vào xe đạp thì ghi đông với yên xe ướt sũng vì sương đêm bám vào, và có khi cũng mưa đêm nữa. Đi xe đạp vào 7 giờ 40 vẫn phải bật đèn xe để không đâm vào thằng khác. Trời tối là một chuyện nhưng còn sương nữa, sương lúc này chưa tan hẳn cho nên là khó nhìn xa. Và nói thật là nó rất là rét kinh khủng luôn ý. Thời điểm này là cần một cái áo bông to sụ rồi, mình đã phải lôi ra dùng từ 2 hôm nay. Mũ len này, khăn này, tất giày này, có khi phải đi 2 đôi. Găng tay cũng rất cần thiết vì bạn đạp xe, tay bạn sẽ là cái tiếp xúc với không khí bên ngoài nhiều nhất. Nếu không che chắn lại thì sẽ bị khô nẻ, rất là khó chịu, hoặc là bị bỏng lạnh, rát tay lắm. Nhớ bôi kem dưỡng ẩm nặng đô lên tay, không là cả ngày chỉ có bóc da chết thôi. À, cả bốt nữa. Một đứa bạn Ukraine của mình đã cho mình cái tips để chọn bốt như thế này. Chọn loại có da dày dặn để giữ ấm, có đế cao để khi nào đi tuyết thì không bị tuyết ngấm vào, và đế dày phải lồi lõm như thế này này để bám đất tốt, không bị tuyết làm trơn trượt ngã. Còn lại thì bạn cũng có thể hỏi người bán hàng, nhờ họ tư vấn cho loại nào phù hợp túi tiền và đủ ấm, đủ dùng. Thầy chủ nhiệm bọn mình nói là tháng 11 là một cái tháng khá là buồn, bởi vì trời thì chuyển sang đông, lạnh cắt da cắt thịt. Sáng thì chờ mãi mới có tí nắng, còn chiều thì 3 giờ tan học mặt trời đã sắp xuống núi rồi. Chỉ muốn trốn về nhà thôi, chẳng muốn đi đâu cả. Mà ở trong thời tiết lạnh mà lại là du học sinh thì sẽ nghĩ quẩn lắm. Và có thể do mình kiểu hay cả nghĩ luôn linh tinh. Có một điều tích cực là cuối tháng 11 thì không khí Giáng sinh cũng bắt đầu len lỏi vào trong thành phố rồi, nên đi ra ngoài đường và các cửa hàng cũng thấy dạo rực lây ấy. Hôm nay mình vào thành phố đã thấy người ta trưng bày cái thông Giáng sinh là Tannenbaum hoặc là Weihnachtsbaum. Sau đấy buổi tối mình lại ra lại lần nữa và các xe tải, các xe hàng bắt đầu đến. Họ dựng các cái lều gian hàng Giáng sinh ra làm thành một khu chợ Giáng sinh, Weihnachtsmarkt.
để nói hết về Weihnachten ở Đức thì có lẽ là mình sẽ phải cần thêm một vlog nữa. Cho nên trong vlog này mình còn chỉ có thể nói là Giáng sinh là một ngày lễ lớn của người dân châu Âu vì họ theo đạo Thiên Chúa giáo mà. Và Weihnachtsmarkt là một thứ mà hỏi 10 người Đức, 9 người phải trả lời là Ich liebe den Weihnachtsmarkt với con mắt lấp lánh. Thế vlog sau mình sẽ nói về Weihnachten. Còn bây giờ mình phải mặc áo giáp để đi ra ngoài đi chợ. Áo giáp của mình đây. Lý do tại sao mình khuyên các bạn là nên mua một cái mũ len mà không nên dùng mũ áo là bởi vì cái mũ áo thì thường sẽ rất là to, cho nên là đi xe đạp không nhìn thấy cái gì ở đằng trước đâu, nên là tốt nhất mua một cái mũ riêng.